MHDR. Chuyện thứ 126, đẽo cày giữa đường. Một người thợ ngồi bên vệ đường, cặm cụi đẽo cày. Có người đi qua, trông thấy, khuyên: anh nên đẽo cày to ra một chút, như thế thì dễ cày, mới bán được. Anh thợ làm theo. Lát sau, một người khác đi qua, chê: cày gì mà to thế, phải nhỏ hơn thì cầm mới dễ. Anh thợ lại đẽo cày nhỏ đi. Nhưng người thứ ba đi qua thấy vậy, liền bảo: này anh thợ, bây giờ ai còn dùng cái loại cày bé tí này? Người ta đang cần nhiều cái cày thật to, dùng voi kéo đấy. Anh ta lại đi kiếm gỗ, đẽo ra những chiếc cày khổng lồ. Nhưng rồi mọi người đi qua cười cợt bảo anh phải đẽo lại, cày thật bé mới có người mua. Thế là ai bảo sao anh cũng nghe, cho đến lúc cái cày chỉ bé tí bằng ngón tay. Chuyện thứ 127, đã có thể giữ nhà hộ. Có một thầy đồ rất nhát ở và dạy học ở nhà kia. Một đêm, thầy đau bụng và muốn đi đại tiện, nhưng phần thì sợ ma, phần thì sợ chó, thầy không dám mở cửa ra ngoài. Đến lúc không thể nào nhịn được nữa, thầy liền đánh liều đào một cái hố ở chân tường rồi đại tiện vào đấy. Sáng hôm sau, biết không giấu được, thầy bèn gọi chủ nhà lại chỉ vào cái hố nói: đêm hôm qua, trộm nó đào ngạch nhà ta. Tôi biết, đợi lúc nó thò đầu định chui vào, tôi ỉa lên đầu nó một bãi. Nó sợ quá bỏ chạy mất. Chủ nhà biết tính thầy nhát, đoán ngay rằng thầy nói láo, đã ỉa bậy ra nhà còn lừa mình. Ông ta mới gọi cả nhà ra mà bảo rằng: nhà ta nuôi một đàn chó, thật là đồ ăn hại. Đêm qua, trộm nó vào đào ngạch, thế mà cả bầy chó không con nào biết. May có thầy, không thì khốn. Tôi đem mà giết thịt cả đi. Từ giờ đã có thầy giữ nhà hộ rồi. Chuyện thứ 128, đặt lờ trên ngọn cây. Có một anh chồng ăn bám vợ mãi, sợ người ta chê cười, phàn nàn với vợ: tôi làm gì cũng được hết, chỉ phải không có người bày vẽ cho cách làm. Bu mày xem có cách gì kiếm được tiền hãy mách nước cho tôi. Chị vợ cười đáp: đi mua ít lờ, đặt cá mà kiếm ăn. Biết ở đâu có cá mà đặt, có khó gì điều ấy. Cứ xem chỗ nào có nhiều cứt cò, đem lờ đến mà đặt. Hôm sau, anh chồng ngốc đem tiền đi mua lờ. Về nhà, thấy cây sung ở bờ ao trắng những cứt cò, mừng quá, anh ta trèo lên, có bao nhiêu lờ mua được anh buộc cả vào cành cây. Chuyện thứ 129, đậu phụ mắm tôm. Hai ông đồ rủ nhau vào hàng, đánh chén. Nhìn vào đĩa đậu phụ trên mâm, một ông nói: tôi ra một câu, ông đối được cho thông thì tôi chịu tiền cả, đối không thông thì ông chịu tiền cả. Ông kia bằng lòng, nướng đậu phụ cho cha ăn. Đối đi. Ông kia ngẫm nghĩ một lát rồi đọc: sắc ích mẫu cho mẹ uống. Ông trả tiền nhé. Ông ra câu đối hơi hoảng, nhưng rồi ông ta trấn tĩnh được, thong thả nói: đối sát đấy, phụ là cha đối với mẫu là mẹ, uống đối với ăn. Có điều thông thì chưa thông. Thông thế nào nữa? Đậu phụ không có mắm tôm thì ăn với gì? Ăn với ích mẫu được ư? Đối thế này mới thông, lấy mắm tôm cho mẹ chấm. Ông trả tiền cả chứ. Chuyện thứ 130, đi tu mà chẳng chọn đời. Có một vị sư nổi tiếng chân tu, lại học rộng. Một hôm, Phật báo mộng cho sư biết rằng sư sẽ đắc đạo sau khi dự một cuộc thi ở thiên đình. Tỉnh dậy, sư rất mừng, từ đó ngày đêm chăm chỉ ôn luyện kinh kệ và tập ấn quyết thật tinh thục. Mọi việc đều thành thạo, nhưng nhà sư chợt nghĩ mình lục trì thần thông đều đủ cả, duy chỉ có một việc chưa từng biết là cơ thể đàn bà. Nếu lên thiên đình, bị hỏi đến cái mục ấy thì biết đường nào mà trả lời. Nhà sư khấn khoản nhờ bác giữ chùa giúp đỡ mình. Bác giữ chùa đi từ đầu làng đến cuối chợ, chả tìm được ai cả. Đành về nhà dỗ vợ, ngọt nhạt mãi chị vợ mới nhận lời. Tìm hiểu được cơ thể đàn bà rồi nhà sư rất thỏa mãn. Nhưng từ đó, sư đâm ra ngớ ngẩn, kinh kệ và cúng dường chả thiết gì nữa, ấn quyết cũng mất linh nghiệm. Phật mới biết chuyện, nổi giận, cho thiên lôi đánh chết và bắt sư hóa ra con ếch.
Vì thế mới có câu ca dao, đi tu mà chẳng trọn đời, sinh ra con ếch cho người lột da. Chuyện thứ 131, đón lên tỉnh rồi. Một anh ngồi nói chuyện với bạn, dám khoác lác rằng: nhà tôi có một con trâu mỗi ngày đi 1000 dặm, một con gà gáy đủ 5 canh, một con chó sủa ra chữ. Bạn bảo là nói láo, anh ta liền mách: mai bác cứ sang chơi bên nhà xem có thật không. Về nhà, anh ta vặt đầu, vặt tay âu sầu nghĩ ngợi. Vợ thấy hỏi, anh ta đem câu chuyện thuật lại, rồi than thở: mai hắn sang đây thì nên làm thế nào? Vợ bảo: được, để tôi liệu. Mai cứ tránh mặt đi. Trưa mai, bạn sang thật, thấy chỉ có một mình chị vợ ở nhà, mới hỏi: bác Giai có ở nhà không? Người vợ đáp: ấy, nhà tôi cưỡi con trâu 1000 dặm đi đâu từ sáng đến giờ chưa về. Bạn hỏi: thế bác Giai nói có con gà gáy 5 canh, tôi muốn nghe nó gáy có được không? Người vợ đáp: nó ở trong chuồng, nhưng gà gáy ban đêm chớ có gáy ban ngày bao giờ. Đêm bác sang đây, thức đủ 5 canh, sẽ được nghe nó gáy. Bạn hỏi: thế bác Giai nói còn có con chó sủa ra chữ nữa. Người vợ đáp: hoài của, giá bác sang sớm một tí nữa thì được xem. Người ta vừa mới đón nó lên tỉnh dạy học rồi. Chuyện thứ 132, đổi giày. Một anh đi nhầm giày, chiếc cao, chiếc thấp. Ra đường, thấy bước khó khăn, anh ta phàn nàn: quái lạ, chân mình hôm nay sao lại bên dài, bên ngắn thế này? Hay là đường đi khấp khểnh? Có kẻ qua đường nghe thấy, bảo: không phải, ông đi nhầm giày, chiếc cao, chiếc thấp đấy. Anh ta vội về nhà đổi lấy đôi giày khác. Cầm hai chiếc giày kia, anh ta xem xét một lúc rồi lắc đầu nói: vẫn chiếc cao, chiếc thấp. Chuyện thứ 133, đá bèo chơi. Có một bà chúa người rất đẹp mà tính thì rất xấu, nanh nọc, hống hách. Mỗi lần ra đường, thấy ai trái mắt là sai lính đánh liền. Dân sự cao oán mà Trạng Quỳnh cũng rất ghét bà ta. Một hôm Quỳnh đương đi chơi thì thấy lính tráng hò hét dẹp đường, cho võng lọng bà chúa đi. Quỳnh vội lội xuống cái ao bên đường và cứ nhè các cây bèo mà đá tung tóe cả lên. Bà chúa đi ngang, thấy ông Trạng mà chơi trò lẩn thẩn, bèn ngứa mồm hỏi: Trạng làm gì đó? Quỳnh thưa: tôi ở nhà buồn nên ra đây đá bèo chơi. Bà chúa đỏ mặt tía tay thúc lính võng đi cho nhanh. Chuyện thứ 134, đánh trống cấm. Sau một thời gian làm mõ, Xiển lại phải làm đầy tớ hầu điều chắp cho lão chánh tổng. Một lần, lão chánh tổng đi chơi xa, Xiển theo hầu. Đi đến làng nọ, thấy có một cái trống, mặt to bằng cái nong, hai thầy trò thấy lạ quá vào xem. Có đến 10 người qua đường cũng đang bàn tán về cái trống đó, trên tang trống có đề mấy chữ: trống cấm, nên chả ai dám lại gần. Bỗng Xiển lớn tiếng hỏi: có ai đố tôi đánh cái trống cấm này không nào? Một người cười: đến cố tổ nhà anh sống lại cũng không dám động đến nữa là anh. Xiển một hai cam đoan là đánh được, không sợ gì cả. Trong bọn họ có một người buôn bán giàu có, trong túi sẵn tiền, cho là Xiển khoác lác, ngứa tai lắm, bảo: anh đánh đủ 3 hồi 9 tiếng tôi sẽ cho anh 50 quan tiền. Xiển nói: 50 chả chơi, ít ra cũng phải 100. Người kia bằng lòng, bảo: được, nếu anh không làm được đúng như lời nói thì phải ở cơm không cho tôi 10 năm. Hai bên làm giấy giao kèo, có mọi người đứng lên làm chứng. Xiển bắt thang, vác dùi trèo lên, giang thẳng cánh nện đủ 3 hồi 9 tiếng. Trống kêu vang cả tai, nhức cả óc, vài ba người nhút nhát, sợ liên lụy vội tháo lui. Chiếu theo giao kèo, Xiển bắt người kia phải giao đủ tiền. Nghe trống đánh thình lình, dân làng kinh ngạc lũ lượt kéo ra đông như hội. Lý trưởng tay cầm hèo, lên qua đám đông, bước vào đền quát tháo ầm ĩ. Xiển ra trước mặt lý trưởng vái chào rồi gãi đầu gãi tai nói: dạ, trình ông, tôi là khách qua đường thấy cảnh làng ta trù phú, đền làng ta linh thiêng, nên có 50 quan tiền, trước để hầu thánh, sau hầu làng.
nhưng không biết làm thế nào để gặp ông và dân làng buộc lòng phải gõ vài hồi trống, xin các ông đánh chữ đại xá cho. Thấy có món tiền lớn, lý trưởng cùng hội đồng chức sắc thích quá bàn nhau hãy trích ra 10 quan làm bữa chén đãi ông khách hảo tâm. Chuyện thứ 135, đối. Mỗi lần sinh nhật, quan phủ Thọ đều bày vẽ ăn uống linh đình, mời các bạn xa gần đến chè chén. Trời mưa có đất chịu, mọi khoản tốn kém quan đều đổ lên đầu dân. Một lần vào ngày sinh nhật quan phủ, các quan bạn đang nâng chén chúc quan phủ trường thọ thì xiển đến. Thấy xiển ăn mặc lôi thôi lếch thếch, quan phủ sai lính đuổi. Xiển vội vàng bỏ khăn gói, quỳ xuống lạy ba lạy, thưa: Bẩm quan, con là học trò đi thi, qua đây con được biết hôm nay là ngày sinh nhật của quan, con muốn được quan ban phúc nên con mạn phép vào lạy quan một cái rồi con đi. Nghe xiển nói, quan nguôi giận bảo: Được, học trò thì ta tha nhưng ta ra cho một vế đối, không đối được ta sẽ đánh đòn. Nói đoạn, quan phủ Thọ nhìn lại quan bạn có ý mời ra vế đối. Một quan rung đùi đọc dõng dạc, ba quan ngồi uống rượu. Quan phủ Thọ đắc ý, giục xiển: Đối. Xiển nhìn thấy 4 con chó đang hóng ăn liền đọc ngay: 4 chó đứng chịu cơm. Nghe xiển đối, các quan tím mặt nhưng không làm gì được xiển vì xiển đối rất chỉnh. Chuyện thứ 136, giàn lý đổ. Thầy đề kia có tính sợ vợ, một hôm bị vợ đánh cho một mẻ, lại bị cào cấu sứt cả mặt mũi. Hôm sau đến công đường, quan trông thấy liền hỏi: Thầy làm gì mà để mặt mũi toạc ra cả như thế? Bẩm quan, chiều hôm qua con ngồi hóng mát trước sân, chẳng may bị cái giàn lý nó đổ. Suýt nữa thì khốn với nó. Quan biết liền cười: Thầy lại nói dối tôi rồi. Giàn lý nào mà lại đổ? Chắc lại làm gì để vợ nó cào cho hả giận đấy thôi. Có phải không cứ nói thật đi rồi tôi sai mấy tên lệ ra lôi cổ nó vào đây. Nào ngờ quan bà đứng trong mành nghe rõ chuyện, đến đấy không nén được, vội hầm hầm bước ra. Quan ông chợt thấy bóng quan bà, hồn vía bay mất cả, líu lưỡi lại bảo thầy đề: Thôi, thầy hãy tạm lui. Giàn lý nhà tôi cũng sắp đổ rồi. Chuyện thứ 137, giận mày tao ở với ai? Ngày xưa, một phú ông có cô con gái rất xinh. Nhiều trai làng mê nàng, nhờ người mối lái, nhưng đều bị phú ông từ chối. Phú ông thường nói với mọi người: Tôi không cần rể lắm vàng, nhiều bạc mà chỉ cần một người thông minh lanh lợi. Bình sinh tôi không bao giờ biết giận, nếu người nào có tài làm tôi nổi giận thì người đó sẽ xứng đáng làm rể tôi. Nghe lời thách của phú ông, nhiều chàng trai bản trên làng dưới đã lần lượt trổ tài hòng chiếm cô con gái đẹp. Nhưng bao nhiêu cách chọc tức của họ đều bị phú ông coi như nước lã. Lão không những không hề tỏ chút giận dữ mà lắm lúc lại còn cười phá lên làm cho những người bấy lâu tự cho là thông minh lanh lợi đều khoanh tay. Một hôm có một chàng trai mồ côi đến xin làm mướn cho phú ông. Chàng chấp nhận lời thách đố. Về phần phú ông chỉ coi chàng như những người làm công khác. Chàng trai chăm chỉ làm hết mọi việc được giao. Phú ông mừng vì mướn được người chăm làm và cẩn thận. Một hôm mồ côi rủ ông đi buôn bông. Hồi ấy đi buôn bông rất có lãi nên rất khó mua. Tuy vậy nhờ tài tháo vát, mồ côi cũng mua được 2 bồ bông. Khi đem gánh bông lại cho phú ông, chàng nói: Bông ở đây vừa trắng lại vừa tốt, đem về bán ở nơi ta thì ông kiếm một vốn 4 lời ngay. Con còn phải ở lại mua thêm một gánh nữa. Ông hãy về trước và gánh giúp con gánh bông này về nhà. À, con đã nén chặt bông rồi. Trong khi đi đường ông đừng xếp lại nữa nhé. Nghe mồ côi nói, phú ông vui lòng nhận gánh về. Nhưng lão biết đâu đến đêm, mồ côi đã chui vào ngồi ở trong một bồ, rồi phủ kín bông lên. Sáng dậy, phú ông không thấy mồ côi đâu, cho là chàng đã đi từ sớm tìm mua thêm hàng. Lão liền ghé vai gánh 2 bồ bông lên đường. Gánh bông quả là nặng làm cho phú ông vất vả, nhưng nghĩ tới số bạc bỏ ra, lão đành ì ạch tha được 2 bồ bông về nhà. Về đến nhà, đặt gánh xuống, phú ông ngồi phệt xuống bên gánh bông thở hồng hộc.
Bỗng mồ côi từ trong một cái bồ chui ra, làm cho Phú ông giật mình. Lão trợn tròn đôi mắt nhìn mồ côi nhoẻn miệng cười rồi hỏi: ông gánh nặng, mệt lắm phải không? Con xin ông tha lỗi cho nhé. Bây giờ ông mới hiểu rõ những người gồng gánh thì vất vả mệt nhọc như vậy đấy. Phú ông tức giận lắm nhưng vẫn bình tĩnh hỏi mồ côi: cái thằng này vào trong bồ từ lúc nào? Thế ra mày bắt tao phải gánh cả mày từ sáng đến giờ đây phải không? Cái thằng tệ quá, mày làm tao suýt chết mệt vì mày đấy. Thế mày không ở lại tìm mua thêm bông cho tao à? Mồ côi vẫn cười rồi trả lời: ở đó hết bông rồi, muốn mua nữa thì phải đến chợ khác. Phú ông nghiêm nét mặt trách: thế mà hôm qua mày lại lừa tao, đồ mất dạy. Mồ côi đến bên cạnh hỏi: con làm phiền lòng ông như vậy, ông có giận con không? Phú ông thản nhiên đáp: tao giận mày thì còn ở được với ai. Vài hôm sau Phú ông lại rủ mồ côi đi buôn bông. Lão định bụng sẽ trả miếng mồ côi cho hả giận. Mồ côi nhận lời. Chuyến này mồ côi cũng xông xáo khéo tìm và mua được 2 bồ bông đầy như trước. Hôm sắp ra về, Phú ông bảo mồ côi: sáng mai mày hãy gánh 2 bồ bông về trước, còn tao phải ở lại để đi thăm một người bạn rồi sẽ về sau. Mồ côi đã biết ý định của lão nhưng cũng giả vờ làm như không biết, vui vẻ nhận lời. Đêm hôm ấy, Phú ông lừa lúc mồ côi ngủ, chui vào ngồi gọn ở trong bồ và phủ kín một lớp bông lên. Sáng hôm sau mồ côi xỏ đòn, quẩy gánh thẳng đường về nhà làm như không biết gì cả. Đi đến một cái cầu có 2 tấm ván hẹp bắc ngang qua một con suối sâu, mồ côi đặt 2 bồ bông xuống bên mép cầu, ngồi nghỉ. Ngồi một lúc chàng lại đủng đỉnh đi ra xa hóng mát. Phú ông đang ngồi trong bồ bỗng nghe tiếng mồ côi gọi giật giọng từ đằng xa: bác dắt trâu kia ơi, bác đừng để trâu chạm vào 2 cái bồ bông của cháu mà nó lăn xuống vực sâu đấy. Phú ông ngồi trong bồ kinh hoàng nghe nói tưởng có người dắt trâu sắp đi qua cầu. Lão vội chui ra khỏi bồ nhưng vì 2 cái bồ đặt sát mép cầu nên khi Phú ông cựa mình là nó đã lăn tùng xuống suối. Nước suối chảy xiết cuốn bồ đi băng băng. Phú ông quẫy mãi mới chui ra được, sau đó bơi vào bờ. Giữa lúc ấy, mồ côi cũng làm bộ hớt hải chạy tới. Chàng kéo được cái bồ ướt sũng nước lên đặt trên hòn đá. Rồi chàng đi đến gần Phú ông trách: ông bảo ở lại đi thăm người bạn kia mà, sao lại chui vào bồ bông như vậy? Rõ thật đáng kiếp chưa? Phú ông nín lặng không nói một lời. Một lúc lâu, mồ côi lại lên tiếng hỏi: ông ơi, con làm ông suýt chết trôi, ông có tức giận lắm không? Phú ông vẫn bình tĩnh: ông giận mày thì ông ở được với ai? Bấm đốt ngón tay, mồ côi thấy mình đã làm thuê cho nhà Phú ông được hơn 2 năm rồi mà vẫn chưa đạt được mục đích. Tuy vậy chàng cũng chưa chịu bỏ. Một hôm chàng theo Phú ông đi cày. Cày đến giữa buổi thấy xa xa có một đoàn ngựa của quan trấn đi tới. Mồ côi nảy ra ý định liền thôi cày và rủ Phú ông cùng về. Trong lúc Phú ông đang rửa lại cuốc thuổng, chàng nhanh chân về trước. Đến chỗ khuất, chàng ngồi ỉa ngay một bãi giữa đường, rồi hạ nón úp đống cứt. Khi Phú ông đi tới gần, chàng làm bộ 2 tay khu khư đè cái nón úp và nói: con vừa úp được con chim lửa trời rất đẹp. Người ta nói nhà ai có con chim này thì lúc nào cũng vui và làm ăn thịnh vượng. Con định bắt nó đem về cho ông nuôi. Phú ông toan thò tay vào bắt thì mồ côi gạt đi. Không được, ông thò tay vào thì nó sẽ bay đi mất đấy. Ông hãy giữ chắc cái nón để con chạy ù về lấy cái lưới ra đây giăng bắt cho chắc chắn. Ông chớ để sổng mà con bắt đền đấy. Phú ông nhận lời 2 tay giữ lấy cái nón úp. Mồ côi vừa đi khỏi một lúc thì quan trấn đi đến. Thấy Phú ông ngồi bệt giữa đường, tên quan bèn quát hỏi. Nhưng Phú ông không thưa không rằng mà cũng không tránh đường, 2 tay vẫn khư khư giữ chắc cái nón úp. Quan lấy làm lạ liền xuống ngựa đến gần hỏi: anh là ai mà lại ngồi câm ngồi điếc ở giữa đường như vậy? Phú ông thưa: bẩm quan, trong nón có con chim lửa trời. Nghe nói con chim lửa trời quan cũng thích lắm, lão bảo Phú ông bắt lấy bán cho mình. Phú ông nói: xin ông hãy khoan khoan chờ thằng ở của tôi một lúc, nó sắp mang lưới ra bây giờ. Lão quan sốt ruột bèn nói: được, anh cứ để ta thò tay bắt, nếu làm sổng thì ta sẽ đền. Lão ngồi xuống rồi thò tay khoáng dưới cái nón.
nhưng chả thấy chim lửa trời đâu mà lại cua phải đống cứt. Lão nổi khùng quát, ra cái lão già này dám trêu vào tay ta, mày có biết ta là ai không? Hả? Rồi lão sai lính nọc cổ Phú ông ra đánh 50 roi, máu chảy ròng ròng. Khi về đến đầu làng Phú ông mới gặp Mồ Côi vác lưới chạy ra. Thấy mặt Mồ Côi lão hầm hầm quát, cái thằng diều tha hổ vồ kia, làm sao mày dám lừa ông như vậy để ông phải một trận đòn? Mồ Côi còn làm già, thôi, cái ông này chắc đã làm xông mất con chim lửa trời của tôi rồi. Nếu ông làm mất thật thì ông phải đền đấy. Nghe Mồ Côi nói, Phú ông càng nổi sung. Lão lớn tiếng quát làm cho cả làng phải chạy ra. Cái thằng chết bầm kia, mày muốn tốt thì lập tức ra khỏi nhà tao ngay. Các ông các bà xem, nó làm cho tôi tức tối biết bao nhiêu. Tôi không thể để cái thằng hỗn láo này ở lại thêm một lúc nào nữa. Đồ chó chết, cút ngay. Mồ Côi nhìn Phú ông rồi nhìn mọi người. Chờ Phú ông nói hết lời, chàng mới nhẹ nhàng nói, thưa xin ông bớt giận, con sẽ ra khỏi nhà ngay. Nhưng từ nay con là rể của ông, xin các ông các bà làm chứng cho con. Phú ông như bừng tỉnh mộng liền nói, nhỉ, mày cũng xứng đáng là rể của tao. Chuyện thứ 138, giống ông bộ dâu. Có một ông quan huyện đi làm quan ở xa, vợ ở nhà gần ngày sinh. Ông nóng biết tin nên sai một thằng hầu về xem bà đã ở cữ chưa. Vốn thằng nhỏ có tánh ngây ngô, sợ đàn bà đẻ, không dám vào, đứng ngoài hàng rào sớ rớ để nghe ngóng. Bất ngờ bà ra vườn, vén váy đi tiểu. Thằng kia trông thấy vội vàng chạy về bẩm với ông. Bẩm ông, bà đã ở cữ rồi. Quan nghe mừng, lật đật hỏi, chớ bà mày đẻ con trai hay con gái? Bẩm, con không tường cô hay là cậu, nhưng con nhìn thấy giống ông lắm. Mày trông giống tao cái gì? Bẩm giống ông ở bộ dâu. Chuyện thứ 139, trả nợ tiền kiếp. Một anh, lúc sống công nợ nhiều quá chết xuống âm phủ. Vua Diêm Vương tra sổ thấy công nợ trả chưa hết mới bắt hóa làm kiếp trâu để kéo cày trả nợ. Anh ta liền kêu rằng, làm kiếp trâu không xong, trừ phi làm bố chúng nó mới trả hết nợ chúng nó được. Vua phán hỏi, thế nghĩa là làm sao? Anh ta trả lời, làm kiếp trâu cũng làm có hạn thôi, làm bố chúng nó có thể lo lắng cho chúng nó tất cả một đời người, lúc đó chết đi có nghìn có vạn cũng để lại cho chúng nó cả thì mới trả xong nợ chúng nó được. Lại còn một nỗi, mỗi khi chúng bóp hầu nặn họng người ta quá, người ta lại cứ gọi bố chúng nó ra người ta chửi. Chuyện thứ 140, ghen. Một anh học trò có tính hay ghen muốn thử lòng vợ. Tối đến anh ta nằm núp một xó, đợi vợ đi qua thì chạy ra ôm chầm lấy. Vợ giật mình kêu lên. Anh ta mừng lắm nói, rõ thật phúc nhà mình, được người vợ trinh tiết. Một hôm, xem xử đến chỗ Tần Cối giết Nhạc Phi, anh ta giận lắm, tay đang cầm cái chén, quăng xuống đất vỡ tan. Vợ thấy thế, nói, cả nhà có 10 cái chén, đập mất 9 rồi, còn cái này lại đập nốt, lấy gì mà uống nước? Anh ta nghe nói, trợn mắt quát to lên, mình bênh thằng Tần Cối à? Hay là mình đã thông dâm với nó? Chuyện thứ 141, dấu của. Gần đến ngày xiển quy tiên, bọn hương lý trong làng thỉnh thoảng lại cho một đứa đến thăm xiển. Nói là thăm, nhưng thực ra bọn chúng đến dò xem xiển cất giấu tiền của ở đâu, chờ xiển qua đời đến lấy. Biết bụng dạ bọn hương lý không tốt, xiển bảo vợ đi chợ mua mấy cái be sành, rồi sai học trò lấy cứt người trộn nước tiểu bỏ đầy các be, gắn miệng cẩn thận, chôn cạnh bụi chuối, bụi tre, gốc vườn. Thầy sai học trò phải làm nhưng anh nào cũng có ý thắc mắc. Xiển chỉ nói, sau khắc biết, xiển mất ngày mồng 1 Tết. Dân làng đưa xiển chưa đến huyệt, bọn hương lý đã tranh nhau tìm của. Đứa đào được 1 be, đứa đào được 2 be, có đứa nhanh tay đào được những 3 be. Chúng vội vàng đem về nhà. Lý trưởng hàng lược tuy già lọm khọm cũng đào được 1 be. Hắn ôm be về nhà liền đuổi vợ con đi nơi khác và đóng cửa lại.
Hắn vội vàng lấy dao dựa ghè miệng bê, vì bê làm bằng đất xấu, nung chưa đến lửa lại chôn xuống đất ẩm, nên hắn vừa ghè được 2 cái, chiếc bê đã vỡ toác. Thế là cứt người lẫn nước tiểu đổ ào ra cả nhà. Mùi thối xông lên nồng nặc át cả hương khói trên bàn thờ ngày Tết nhà hắn. Hắn biết cụ xiển lởm, uất lắm. Hắn vội vàng chạy sang nhà Hương Kiếm xem sao. Hương Kiểm đào được những 2 bê cơ mà. Hắn vừa ra đến ngõ thì nghe tiếng chửi từ nhà xiển vọng lại. Tiên sư cha thằng ăn trộm cứt. Hắn tiêu nghỉu như chó cụp đuôi, quay về. Chuyện thứ 142, giá mà con giống của tôi. Có một chị nọ ra chợ mua được một con lợn giống. Chẳng may đi đường vô ý lợn giống sổ ra, bỏ chạy. Chị nàng đuổi mãi mà không bắt được. May thay có một anh đánh dập ở gần đấy giơ tay bắt được. Hiểm một nỗi, anh ta túm được con lợn chỉ bằng một tay, còn tay kia còn bận che cái của quý của mình. Với một tay anh này loay hoay mãi mà không sao trói con lợn lại được. Bí quá, chị ta đề nghị: bác để cho tôi che hộ cái của bác, còn bác dùng 2 tay trói con giống giúp tôi. Và thế là chị hất tay anh đánh dậm ra, rồi dùng tay mình đặt vào che giúp. Lạ thay, tay chị ta vừa đặt vào thì cái của quý của anh chàng cứng và to lên. Không một chút xấu hổ, chị nọ nhanh nhảu nói: ôi, giá mà con lợn giống của tôi lại nhanh lớn như con giống của bác thì sung sướng gì bằng. Chuyện thứ 143, 2 người bạn. Đôi bạn nọ kết nghĩa đèn sách với nhau đã lâu. Sau một khoa thi, một anh đi làm quan, một anh chẳng may hỏng tuột. Anh bạn làm quan từ đó trở mặt, không chơi với bạn cũ nữa. Anh bạn cũ đến thăm nhiều lần nhưng lần nào cũng bị lính đuổi ra, lúc thì bảo ngài bận việc công, lúc thì bảo ngài bận việc tư. Đi 5 lần 7 lượt không được gặp, anh bạn lấy làm căm lắm. Hôm cuối cùng, anh ta mua một con lợn quay, bỏ lên mâm đội vào xin thăm quan. Lần này anh ta được vào ngay. Gặp quan, quan chỉ chào hỏi qua quýt rồi sai lệ mang trầu ra đãi. Anh bạn nhận miếng trầu ở tay quan liền đem đút vào miệng lợn quay. Xong, suýt xoa lùi lại mấy bước rồi vái dài: tao trả ơn mày, lợn ạ. Nhờ mày tao mới lọt được vào cửa để thăm bạn cũ. Chuyện thứ 144, hóc búa. Một người nọ có tính hay ăn cắp vặt. Một hôm, đi đường xa ghé vào một nhà nọ xin nghỉ chân. Sáng dậy anh ta khăn gói lên đường được một lúc, bỗng thấy nhà chủ chạy theo hô hoán mất trộm lưỡi búa và đòi khám. Nhà chủ lục soát khắp người và khăn gói anh ta không thấy gì, đến khi dở mo cơm ra thấy lưỡi búa của mình nằm giữa nắm cơm. Nhà chủ mắng cho anh ta một mẻ. Anh ta làm bộ ngạc nhiên: chết thật, không hiểu tôi vô ý thế nào mà khi nắm cơm lại để nó rơi vào mà không biết. Thật là phúc đức quá, nếu không chốc nữa ăn vào thì tôi đến hóc mà chết thôi. Cảm ơn nhà bác. Chuyện thứ 145, hội sợ vợ. Một làng kia có nhiều anh bị vợ bắt nạt khổ lắm, rủ nhau họp thành một hội gọi là hội sợ vợ. Các hội viên hội này chọn ngày lành tháng tốt lập hương án ra trước đình để thề tương trợ nhau và nguyện từ giờ phút này nhất định không thèm sợ vợ nữa. Ông Tiên chỉ là tay chức sắc trong làng sợ vợ đứng làm chủ tế, ông lý trưởng và ông phó tổng làm bồi tế. Chẳng ngờ trong lúc ba ông đương quỳ để khấn nguyện thì có một người cấp báo cho các bà vợ. Họ cử đại diện đến làm giữ. Vừa thấy bóng họ, cả bọn chạy tán loạn, kể cả 2 ông bồi tế. Duy chỉ còn ông chủ tế là không chịu chạy mà thôi. Việc êm ả rồi, cả bọn sợ vợ trở lại nghe tình hình, thấy ông chủ tế vẫn quỳ ở trước bàn thờ, nắc nỏm khen: có thế chứ, chúng mình chọn được một ông chủ bồi xứng đáng để đương đầu với bọn đàn bà hung dữ. Nhất định không thèm chạy trốn. Giỏi thật. Rồi cả bọn chạy lại hoan hô. Thì ra ông chủ hội chết cứng từ bao giờ rồi.